Tao là thằng kỳ cục nhưng được cái đẹp trai có duyên thân thiện hài hước cuốn hút đỉnh cao biết là nghe ga lăng nam tính dâu. Hết cả hơi. Nói chung là hút gái, đi tán gái tao hâm dở dở nhưng mà không hiểu sao các em nhắn tao hoài. Đưa một em lên hotel hàng bài, em đang cởi áo tự nhiên tao dừng lại. Tao bảo em view Hồ Tây đẹp quá em ạ, xông ra cửa sổ rap freestyle người Hà. Nhưng mà nếu là tao sẽ uống. Ăn được